Đại tướng Ấn Độ qua đời khi tranh chấp với Trung Quốc vào lúc dầu sôi lửa bỏng. Quần đảo Faroe mắc kẹt giữa NATO và Nga, lo trở thành mục tiêu oanh kích. Điện Kremlin bác bỏ nỗ lực tái sinh nhà nước Xô Viết, điều đó là bất khả thi. Bill Gates dự đoán thời điểm kết thúc đại dịch. Người phụ nữ thiệt mạng khi ô tô trôi xuống thác Niagara. Động đất mạnh ở chủ đảo Tây Nam Nhật Bản, giới chức kêu gọi cảnh giác. Bệnh nhân kể về cơn thập tử nhất sinh khi dùng thuốc của J&J trị tiểu đường. Cận cảnh bom dung nham bùng nổ trên núi lửa La Palma. Khám phá bí ẩn kỳ này, tàu thám hiểm Trung Quốc chụp được vật thể khó hiểu ở vùng tối của mặt trăng. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Ngày 8 tháng 12, Tổng tham mưu trưởng quân đội Ấn Độ Bipin Rawat qua đời cùng vợ và 11 người khác khi trực thăng quân sự rơi xuống miền nam đất nước. Vụ tai nạn thương tâm diễn ra vào trưa hôm qua ở thị trấn Connaught. Tổng cộng 13 người có mặt trên máy bay và 12 người thiệt mạng. Các nhân chứng ở bang Tamil Nadu kể lại, trực thăng chở đại tướng Ấn Độ đã đâm mạnh vào cây và bốc cháy ngùn ngụt như quả cầu lửa. Khi được đưa khỏi hiện trường, tướng Rawat vẫn tỉnh táo và nói rõ tên mình, nhưng sau đó ông từ trần ở tuổi 63. Ông được chính quyền Thủ tướng Narendra Modi bổ nhiệm chức Tổng tham mưu trưởng quân đội vào cuối năm 2019. Trước khi qua đời, tướng Bipin Rawat đang dẫn dắt một cuộc cải tổ lớn nhất của quân đội Ấn Độ kể từ khi giành được độc lập. Trước đây, các lực lượng lục quân, hải quân và không quân Ấn Độ hoạt động riêng lẻ, nhưng kể từ năm 2019, tướng Rawat đã nỗ lực tái cơ cấu tất cả thành một lực lượng thống nhất và hiện đại. Vào tháng trước, tướng Rawat đã khẩu chiến với Trung Quốc khi mô tả Bắc Kinh là hiểm họa lớn nhất đối với New Delhi. Trung Quốc nói bình luận của ông Rawat là nguy hiểm và làm xói mòn định hướng chiến lược của lãnh đạo hai nước. Reuters dẫn lời Prama Chandlani, chuyên gia về quan hệ Ấn-Trung cho biết, ông Rawat qua đời ở thời điểm không thể nào tồi tệ cho Ấn Độ, bởi hai nước lớn châu Á vẫn đối đầu căng thẳng dọc theo biên giới ở phía tây dãy Himalaya, và ông Rawat là một trong những trụ cột tinh thần, đầu não chỉ huy chiến lược cho quân đội Ấn Độ. Tiêm kích tàng hình tiên tiến F-35A của lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản đã phải hạ cánh khẩn cấp xuống sân bay Hakodate thuộc tỉnh Hokkaido, cực bắc đất nước vào khoảng 12 giờ 18 phút thứ Tư 8 tháng 12, theo Bộ Quốc phòng cho biết. Lực lượng phòng vệ trên không cho biết đang điều tra sự cố, nghi ngờ có vấn đề đối với thân tiêm kích F-35A, vốn đang được triển khai ở căn cứ không quân Misawa, tỉnh Aomori. Do sự cố hạ cánh khẩn cấp, sân bay Hakodate tạm dừng hoạt động đường băng nhưng đã vận hành lại vào khoảng 12 giờ 30 phút trưa. Một số chuyến bay bị hoãn. Vào tháng 4 năm 2019, một chiếc F-35A xuất phát từ căn cứ Misawa cũng đã gặp nạn, lao xuống Thái Bình Dương trong một cuộc diễn tập. Tuần này, Bộ trưởng Quốc phòng Đan Mạch Trine Bramsen dự kiến thăm quần đảo Faroe để thúc đẩy xây dựng một căn cứ radar mới. Quần đảo Faroe dù nhỏ nhưng có tầm chiến lược quan trọng, đang trở thành điểm nóng đối với tình hình an ninh Bắc Đại Tây Dương hiện nay. Copenhagen, thành viên NATO, đang muốn xây dựng căn cứ radar mới trên quần đảo tự trị thuộc Vương quốc Đan Mạch này, nhằm có thể giám sát hiệu quả tất cả máy bay đi qua khu vực, mặt khác còn góp phần củng cố chủ quyền ở Bắc Cực. Tuy nhiên, nhiều chính trị gia ở Faroe lại tỏ ra lo ngại. Hòn đảo với 53.000 dân phụ thuộc lớn vào xuất khẩu thủy sản, mà khách hàng lớn nhất là Nga. Nếu Faroe cho phép lắp đặt một trạm radar của NATO, điều đó có thể hủy hoại quan hệ thương mại của quần đảo đối với Moscow. Tuy nhiên, người đứng đầu cơ quan đối ngoại Faroe, ông Janis Afrana, nói rằng trạm radar không phải là căn cứ quân sự. Tuy nhiên, nghị sĩ đối lập Japnin Karason Peterson cho rằng nếu quần đảo lắp đặt radar, chúng ta sẽ nằm trong danh sách mục tiêu ném bom chiến lược. Ông còn nhấn mạnh, chúng ta có thể mất đi cơ hội xuất khẩu sang Nga, và điều đó sẽ đập nát nền kinh tế của quần đảo. Theo hãng tin TASS của Nga vào ngày 8 tháng 12 cho biết, gần đây, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland đã bày tỏ lo ngại từ một số chính trị gia ở Washington rằng Moscow có thể đang nỗ lực tái sinh Liên Xô. Về việc này, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho rằng bà Nuland
có hiểu biết sâu rộng về nước Nga và những sắc thái thời hậu Xô Viết. Tôi tin rằng, cũng như chúng tôi và nhiều chuyên gia am hiểu vấn đề, bà Nuland có thể nhận thức rõ ràng việc hồi sinh Liên bang Xô Viết là bất khả thi. Hơn nữa, bà Nuland chắc chắn đã biết sự hợp tác phát triển với nhiều mức độ khác nhau giữa các nước Liên Xô cũ. Mối quan hệ này đã diễn ra suốt thời gian dài và ngày càng trưởng thành. Đó bao gồm Cộng đồng các quốc gia độc lập CIS, Liên minh Kinh tế Á-Âu, EA-EU và Nhà nước Liên minh Nga-Belarus, nhưng có tổ chức nào phản ánh nỗ lực phục sinh Liên Xô và nếu muốn cũng không thể. Phát ngôn viên Peskov chỉ ra, các quốc gia Liên Xô cũ đã hình thành những nhà nước độc lập có chủ quyền. Họ củng cố và phát triển dựa trên không gian thời hậu Liên Xô và đối xử với nhau dựa trên sự tin tưởng, tôn trọng nhau nhưng không can thiệp vào vấn đề nội bộ của nhau. Hôm 8 tháng 12, Ba Lan đã công bố video cho thấy Bộ trưởng Quốc phòng Mariusz Błaszczak bàn giao thiết bị quân sự mới cho lực lượng biên phòng trong bối cảnh căng thẳng ở biên giới Belarus vẫn chưa hạ nhiệt. Trong một thông cáo báo chí của chính phủ, 25 trong tổng số 118 thiết bị quân sự mới đã được chuyển cho các binh sĩ ở điểm nóng biên giới, nơi mà 51 người vẫn liều lĩnh tìm đường vượt biên trái phép để vào Liên minh châu Âu EU vào hôm 7 tháng 12. Hàng ngàn người di cư từ Syria, Iraq, Afghanistan và nhiều nơi khác đã kéo về biên giới Ba Lan, Belarus để cố gắng đến EU nhưng bị mắc kẹt, gây ra cuộc khủng hoảng suốt nhiều tháng. Giai đoạn khẩn cấp của đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc vào năm sau, theo tỷ phú Bill Gates dự đoán. Ông viết trên blog cá nhân, có lẽ hơi ngờ nghệch khi đưa ra thêm một dự đoán nữa, nhưng tôi nghĩ rằng giai đoạn cấp tính của đại dịch COVID-19 sẽ khép lại vào một thời điểm trong năm 2022. Trong vài năm nữa, tôi hy vọng điều duy nhất khiến cho mọi người bận tâm khi nghĩ về virus là khi tiêm kết hợp vaccine ngừa COVID và cúm vào mỗi mùa thu. Bill Gates cũng bày tỏ hy vọng khi hãng dược khổng lồ Merck của Mỹ đã được FDA phê duyệt sử dụng thuốc kháng virus cho những người có nguy cơ chuyển nặng cao. Theo vị tỷ phú, loại thuốc này giảm đáng kể nguy cơ nhập viện và tử vong vì COVID-19, dù hiệu quả của nó thấp hơn kỳ vọng ban đầu. Mặc dù vẫn bảo toàn khối tài sản lên tới 137 tỷ đô la xuyên suốt đại dịch, Bill Gates mô tả năm 2021 là bất thường và khó khăn nhất trong cuộc đời tôi. Nhà sáng lập Microsoft cho rằng sự trỗi dậy của biến chủng mới Omicron đáng lo ngại, tuy nhiên, thế giới cũng chuẩn bị tốt hơn để đối phó với các biến thể nguy hiểm. Các nhà khoa học Nam Phi phát hiện chủng Omicron hầu như cũng nhận định biến thể này gây ra triệu chứng tương đối nhẹ. Bill Gates cũng bất bình về sự bất công trong phân phối vaccine trên toàn cầu. Ông gọi đó là nỗi thất vọng lớn nhất trong đại dịch và không thể hiểu nổi những người có nguy cơ thấp lại được tiêm phòng đầy đủ, trước khi những người cao tuổi và dễ tổn thương ở các nước nghèo nhận mũi vaccine đầu tiên. Một phụ nữ qua đời ngày 8 tháng 12 khi ô tô chìm dưới thác Niagara ở biên giới Mỹ-Canada. Nhân viên cứu hộ có mặt tại hiện trường vào khoảng trưa hôm qua, cố gắng đưa nạn nhân ra khỏi xe, trước khi nó trôi xuống vực thác cao 45 mét. Một nhân viên đội cứu hộ tuần duyên Mỹ đã đu dây từ trực thăng để cố gắng tiếp cận chiếc ô tô, nhưng nạn nhân nữ đã qua đời bên trong xe. Khu vực thác nước đang trải qua thời tiết điển hình của tháng 11, với mưa lớn và nhiệt độ ở ngưỡng đóng băng. Theo truyền thông địa phương, người phụ nữ ngoài 60 tuổi nhưng chưa rõ danh tính. Nhật Bản lại ghi nhận trận động đất mạnh ở chuỗi đảo thuộc tỉnh Kagoshima, miền Tây Nam, không có cảnh báo sóng thần hay báo cáo về thiệt hại. Động đất mạnh 6 độ xảy ra vào khoảng 11 giờ 5 phút sáng nay 9 tháng 12 theo giờ địa phương, tâm chấn ở độ sâu 20 km trên đảo Akushiki. 5 cơn dư chấn khác cũng được ghi nhận. Theo truyền thông Nhật Bản, chuỗi đảo phía nam đất nước đã bị rung chuyển bởi 200 trận động đất từ khoảng 12 giờ 30 trưa thứ Bảy đến nay. Ngay cả ở đất nước mặt trời mọc, tình trạng rung lắc liên tục như hiện nay cũng khá bất thường, làm dấy lên lo ngại về thảm họa nghiêm trọng hơn có nguy cơ xảy ra. Bão Bara đã đổ bộ vào xứ Wales vào hôm thứ Ba 7 tháng 12, kéo theo những trận gió giật dữ dội dọc theo bờ biển. Một đoạn video cho thấy sóng lớn đánh vào một bến tàu làm rung chuyển lan can và xô đẩy dãy ô tô. Hôm 5 tháng 12, Văn phòng Khí tượng Vương quốc Anh đã đưa ra cảnh báo vàng do điều kiện thời tiết khắc nghiệt, sức gió lên tới gần 140 km/h. Cơ quan chức năng cho biết các tuyến đường ở một số nơi có thể bị phong tỏa và nhiều khu vực có nguy cơ bị cắt điện khi cơn bão càn quét.
Bão Bara cũng mang theo mưa và tuyết nặng hạt trút xuống miền Bắc Tây Ban Nha vào hôm thứ Tư, 8 tháng 12. Giới chức khuyến cáo các tài xế cẩn trọng khi lái xe về nhà sau kỳ nghỉ lễ cuối tuần. Tuyết rơi dày trên dãy núi Pyrenees và xuất hiện nhiều biển báo về sạt lở. Ít nhất 13 tuyến đường bị gián đoạn do tuyết đóng quá dày. Cùng lúc, ở vùng duyên hải Galicia, sóng đánh cao khiến nhiều bãi biển phải đóng cửa. Cơ quan khí tượng Tây Ban Nha cho rằng thời tiết khắc nghiệt sẽ tiếp tục diễn ra đến cuối tuần này. Trong khi đó, ở thành phố Milan, miền Bắc Italy, người dân cũng đón tuyết đầu mùa trong ngày 8 tháng 12, báo hiệu một mùa Giáng sinh nữa đang cận kề. Giữa khung cảnh mùa đông, cư dân thành phố Milan tận hưởng chút cảm giác lễ hội, xen lẫn nỗi lo thường trực về đại dịch Covid-19. Thụy Điển vừa nhờ Na Uy giúp đỡ để chiến đấu với ngọn lửa hung hãn trên tàu chở gỗ. Con tàu bốc cháy từ ngày 4 tháng 12 đến nay vẫn chưa thể dập tắt. Ngược lại, nó còn có dấu hiệu lan rộng. Thời tiết khắc nghiệt là yếu tố gây thêm khó khăn cho công tác dập lửa. Lực lượng tuần duyên Thụy Điển đang cân nhắc kéo con tàu về bến cảng, từ đó dễ tận dụng hơn sự hỗ trợ từ đất liền. Hiện không có nguy cơ tràn dầu và bình nhiên liệu trên tàu không bị ảnh hưởng. Lửa không bén lên thân tàu, tuy nhiên sức nóng lan tỏa khắp nơi chứa hàng, đe dọa vụ cháy sẽ trở nên dữ dội hơn. Veronica Ryan, 58 tuổi, một bệnh nhân tiểu đường type 2, sinh sống ở bang Tennessee, Mỹ, vừa kể lại trải nghiệm thập tử nhất sinh khi dùng thuốc của J&J để trị tiểu đường. Cô Ryan đã được kê đơn Ivocana vào tháng 9 năm 2015, theo hồ sơ y tế và tài liệu tòa án cho thấy. Ryan nói, trong vài tuần sau đó, cô bỗng nhiên cảm thấy yếu dần và bắt đầu buồn nôn. Nhịp tim đập nhanh và hay thấy choáng, và hụt hơi khi ngồi dậy. Cô kể lại các triệu chứng bất thường với Reuters. Cô nhập viện được chẩn đoán đã nhiễm toan ceton. Tuy nhiên, các bác sĩ lại không thể lý giải điều gì đã xảy ra với Ryan và cái tên Ivocana cũng không được nhắc đến. Cô nhanh chóng được xuất viện, tiếp tục mua đơn thuốc Ivocana vào 2 tuần sau đó. Lúc này, cô là một trợ lý pháp lý tại Cục An sinh xã hội và là một bà mẹ 2 con. Thế nhưng, điều bất thường lại xảy ra. Có các triệu chứng tái diễn chỉ vài ngày sau lễ tạ ơn, cô thậm chí bước đi không nổi. Trở lại bệnh viện, các bác sĩ vẫn lắc đầu không tìm ra được nguyên nhân. Có người còn hỏi chồng cô, liệu cô ấy có ý định tiêu cực và cố tình uống thuốc chống đông hay không. Theo hồ sơ bệnh viện, cô tiếp tục được chẩn đoán nhiễm toan ceton. Tình trạng biến chuyển nặng hơn, cô khó thở. Bạn bè bắt đầu tập trung đến bệnh viện và cầu nguyện. Chồng cô thì gọi điện cho gia đình thông báo tình trạng cô đang rất nguy kịch, tưởng chừng như cô không thể vượt qua được lưỡi hái của tử thần. Theo Reuters, trong những ngày cuối năm 2015 đó, Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm của Mỹ FDA đã bắt đầu để ý đến hãng dược Johnson Johnson và thuốc trị tiểu đường Ivocana. FDA yêu cầu hãng dược phải bổ sung cảnh báo đối với loại thuốc Ivocana về triệu chứng nhiễm toan ceton và sau đó là nguy cơ bị cắt chi khi sử dụng thuốc này. Năm 2019, Ryan cuối cùng cũng từ bỏ vụ kiện Johnson Johnson. Hãng dược từ chối bình luận về trường hợp của Ryan. Anh Dodik, tình nguyện viên làm công tác cứu hộ, đang trên đường thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm thi thể của những nạn nhân xấu số thiệt mạng trong vụ núi lửa Semeru phun trào ở phía đông đảo Java hồi cuối tuần trước. Hiện ghi nhận 39 người tử vong và gần 4.300 người mất nhà cửa. Anh Dodik cùng các thành viên trong nhóm chịu trách nhiệm tìm kiếm tại khu vực chân núi Semeru, nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất. Anh trầm ngâm cho biết đã chứng kiến nhiều hình ảnh đau lòng ở dưới lớp tàn tro. Anh kể có lần tìm thấy thi thể của một người mẹ đang bế con mình. Nơi họ đi qua, gần làng Kurak Kobokan, từng là nơi có nhà ở đông đúc và một công ty khai thác cát. Tuy nhiên, giờ đây chỉ còn lại tro bụi và dung nham bao phủ, khiến cho hàng ngàn người phải sơ tán khẩn cấp. Tính đến nay, đã có ít nhất 34 người thiệt mạng. Anh Dodik cho biết, hiện công tác tìm kiếm cứu nạn ở một số nơi đang gặp rất nhiều khó khăn do điều kiện thời tiết xấu và thiếu thốn trang thiết bị. Đồng thời, nguy cơ núi lửa tiếp tục phun các dòng khí nóng và tro và đá vẫn còn cao. Video do Viện Địa chất và Khai khoáng Tây Ban Nha công bố vào ngày 7 tháng 12 cho thấy những quả bom dung nham phát ra từ miệng núi lửa trên đảo La Palma, nơi đã chứng kiến ngày phun trào thứ 80. Tổng cộng hơn 3.000 ngôi nhà bị ảnh hưởng từ khi núi lửa thức giấc vào ngày 19 tháng 9, trong đó có gần 2.900 ngôi nhà bị thiêu đốt hoàn toàn. Chính quyền hòn đảo hôm thứ Ba cho biết, dòng chảy dung nham không ngừng lan rộng, hiện bao phủ diện tích hơn 1.100 hecta và có chu vi khoảng 55 km. Giới chức La Palma nói thêm,
Hoạt động địa chất của núi lửa đã có dấu hiệu giảm xuống. Các đợt rung lắc và dòng chảy dung nham không còn quá dữ dội. Tuy nhiên, núi lửa vẫn thải ra một lượng lớn khí độc hại. Trước đó, chính quyền La Palma vẫn cảnh giác cao độ khi các dòng dung nham mới mở ra vào ngày 5 tháng 12 trên một phần của chóp núi lửa. Dung nham chảy từ đây đặc biệt dữ dội. Một bức ảnh chụp một vật thể giống như khối lập phương do tàu thám hiểm của Trung Quốc là Thỏ Ngọc 2 chụp được ở vùng tối của mặt trăng đã dấy lên nhiều lời suy đoán. Theo Our Space, một trang web khoa học của chính phủ Trung Quốc, tàu thám hiểm đã chụp được hình ảnh giống như một vật thể lập phương ở phía đường chân trời, cách vị trí của robot này khoảng 80 mét. Tàu thám hiểm Thỏ Ngọc 2 được phóng từ tàu đổ bộ mặt trăng Thường Nga 4 của Trung Quốc. Sau khi nó hoàn thành thành công chuyến hạ cánh mềm lần đầu tiên lên vùng tối của mặt trăng vào tháng 1 năm 2019, vượt qua miệng núi lửa Von Karman rộng 186 km, tàu thám hiểm đã cẩn thận khám phá khu vực trong 37 ngày. Đây là sứ mệnh đầu tiên trên thế giới, vì trước đó chưa có quốc gia nào đặt chân lên vùng tối của mặt trăng. Theo Reuters, do mặt trăng tự quay quanh mình bằng tốc độ mà nó xoay quanh trái đất, nên con người không thể nhìn thấy vùng tối của vệ tinh này. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 14:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.